Chào mừng tất cả anh em, chào mừng tất cả mọi người đã quay lui với video clip giới thiệu sản phẩm của công ty Khang Huỳnh Robot tại thành phố Đà Nẵng, và mình là Hiếu, Mr. Hiếu. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái máy khoan bê tông của hãng Bosch, thương hiệu đến từ Đức. Đây các bạn, sản xuất tại Trung Quốc nha các bạn. Cái mã sản phẩm này là GBH220DRA. Đấy, lúc nào mình giới thiệu sơ thôi, bây giờ mình mở ra ngay. Đấy, bây giờ nè giới thiệu nó mới đã, chứ còn những cái hộp không thì cũng chán lắm. Như thường này vẫn là một sách hướng dẫn, đây một phiếu bảo hành, và tất cả những dòng sản phẩm của Bosch thì được bảo hành trên toàn quốc trong vòng nửa năm. Ở phía sau này sẽ có địa chỉ, có trung tâm bảo hành trên toàn quốc nha các bạn, bảo hành chính hãng luôn nha các bạn. Và các bạn hãy cứ yên tâm mua hàng tại công ty mình, cửa hàng mình, cam đoan 100% tất cả là hàng của hãng hết, 100% là hàng hãng nha các bạn. Vì anh em bây giờ mua hàng Bosch thì biết rồi, một trong những cái hãng bị giả nhiều nhất trên thị trường, nên bây giờ thì Bosch nó đã làm một cái tem chống giả với cái lại quản lý. Có một cái mua về mình cào cái mã số này ra, nên mình cầm lên cho dễ thấy. Mua về mình cào cái mã số ở chỗ này ra nè, đấy, xong mình nhắn tin, có cái cú pháp ở trên này. Nếu nhắn tin được thì là hàng thật, còn nhắn tin không được có nghĩa là hàng giả nha các bạn. Thì cách phân biệt cái hàng giả này thì cũng hơi phức tạp một tí, vì cái hàng giả nó giả chi tiết quá nên nhiều khi nhiều dân nhà nghề, nhiều người ta cũng bị lừa như bình thường à. Đây, nó bỏ công nó làm ra cái quản lý cái mã vạch này chẳng trên cái điện tử này. Mình nhắn tin mà cú pháp, mình nhắn đúng cú pháp mà nó ok, có nghĩa là hàng thật. Mình không biết là bên hàng giả nó giả được cái này chưa, nhưng bên Bosch nó đã bỏ rất nhiều thời gian và công sức để làm cái này, để tránh cái hàng giả nha các bạn. Bây giờ Bosch là một trong những thương hiệu bị giả nhiều nhất trên thị trường, khủng khiếp lắm. Cái màu Bosch của hàng giả thì nó nhạt hơn cái màu này, cái này xanh đen. Đó, đi kèm theo cái này là bao gồm 3 cái mũi khoan chính hãng của Bosch nha các bạn. Loại mũi khoan đầu kẹp đầu gài SDS Plus. Đây là một cái mũi khoan 10 nha các bạn. Đây mũi khoan 10. Đây một mũi khoan 6 và một mũi khoan 8, mũi chính hãng của Bosch đi kèm theo luôn nha các bạn. Còn đây là cái thước kiểm soát độ nông sâu của mũi khoan bằng nhựa thôi. Còn đây là chiếc máy Bosch. Đây, trước khi mình test thử cho các bạn xem và giới thiệu với các bạn xem, mình sẽ cho các bạn một ít thông tin về chiếc máy này. Chiếc máy này thì như các bạn thấy đấy, ở ngoài thì nó làm bằng nhựa cao cấp, và cái tay cầm được bọc một lớp xu rất là êm ái, giúp anh em chúng ta khi thao tác cầm nó êm ái, nhẹ nhàng, chắc tay. Phần sau này cũng vậy, được ốp một cái lớp xu đấy, cầm cho nó sướng cái tay. Rồi cái máy khoan bê tông á, còn cái chiều dài của nó từ đây tới đây thì 325mm nha các bạn. Từ đầu này tới này là 325mm. Và cái công suất của cái máy này là 600W nha các bạn. 600W, và nó là cái máy khoan có 3 chế độ: khoan bình thường nè, khoan búa và khoan bê tông. Đấy, cái khoan bê tông này cái lực đập của nó thì 1.7 nha các bạn. Lực đập là 1.7. Đây có 3 chế độ đấy, và nó có chế độ đảo chiều nữa. Đây, chế độ đảo chiều, và có cái nút gài, bóp vào gài xuống là máy sẽ hoạt động một cách tự động thôi. Và khi muốn dừng chỉ cần bóp cái này ra lại là nó bung ra lại thôi, ai cũng biết cái đó rồi. Và cái tốc độ đập của cái búa thì 1400 lần trên 1 phút nha các bạn. Cái này á, nếu mà mình khoan cái đường kính của gỗ á, thì tối đa là 30 ly. Còn khoan đường kính bê tông á, thì từ 4 đến 20 ly. Còn đường kính của thép rồi thì 13 ly. Đó, cả cái máy này thì nặng tầm, không phải là nặng tầm nữa, trên thông số có ghi rõ ràng là cái máy này nặng 2,3 kg, cũng gọn nhẹ thôi. Đó là những cái thông số của cái máy này. Đây, tất tần tật mọi thứ rất là rõ ràng. Đó, cái này thì giới thiệu thêm, lúc nãy mình có nói rồi, cái nút gà này nè, dành những anh em là chưa biết, mình bóp này vào thì rồi mình nhấn xuống thì nó sẽ giữ. Đấy, máy sẽ tự động chạy, bóp ra lại một cái nó sẽ dừng.
đó, còn bây giờ mình sẽ test thử cho anh em thấy. Mình giới thiệu sản phẩm đó, mình luôn test thử cho anh em thấy để anh em có cái căn cứ, có cái cơ sở mà đánh giá, đưa ra một cái quyết định nó chính xác cho cái công cụ làm việc của mình. 3 chế độ nha. Bây giờ mình sẽ thử khoan một miếng bê tông. Đây, miếng bê tông này sơn màu vàng đẹp lắm á, này mới nhặt ngoài đường luôn á. Mà sẽ không thể nào mình lấy cái mũi khoan này mình chết được, vì chết xong là khỏi bán cho ai luôn. Mình sẽ lấy một cái mũi khoan 10 bình thường để mình chết cho các bạn xem. Đây, bây giờ mình sẽ gắn vào sau tới khi là có cái gờ mình nhắc vào, kéo cái cạch đó là được. Lúc tháo ra thì mình kéo cái này xuống, kéo cái đầu này xuống và lấy ra thôi. Ok, bây giờ Hiếu sẽ check thử cho anh em xem. Con này là con bê tông của Bosch, thương hiệu Đức, đến từ sản xuất tại Trung Quốc, và có 3 chế độ: khoan bình thường, khoan búa và chế độ đục. Đi kèm theo nó là gồm có 3 mũi khoan, một mũi khoan 6, một mũi khoan 8, một khoan 10. Và bây giờ Hiếu sẽ check thử cho anh em xem. Đây, con ở giữa luôn nha. Quá là đơn giản nha anh em, cực kỳ đơn giản. Đây, rất là mạnh mẽ. Đấy, xuyên qua luôn. Anh em thấy như thế nào? Quá là ok, đúng không? Bosch thì không cần phải nói nữa rồi. Bây giờ này mình chuyển sang chế độ đục. Mình không có cái mũi kia, mình lấy mũi này mình thử luôn. Đấy, quá là dữ dội luôn, không cần phải bàn nhiều nữa. Đấy, đi kèm theo nó 3 cái mũi khoan. Mũi này mình lấy ngoài thôi nha các bạn. Đấy, lấy mũi ngoài mình test thử cho các anh em, cho các bạn xem thôi. Còn bây giờ Hiếu sẽ cung cấp cho anh em một lần nữa cái thông tin của cái máy khoan này để anh em nắm rõ và đưa ra cái quyết định chính xác dành cho những cái công cụ hỗ trợ cho cái công việc của mình. Đây là máy khoan búa, khoan bê tông của Bosch với cái mã sản phẩm là GBH2 220DRE. Đây các bạn, đồ chính hãng của Bosch nha các bạn, và được bảo hành nửa năm trên toàn quốc tại các trung tâm bảo hành. Đấy, cái vỏ này á, chất liệu của nó được làm bằng nhựa, cái đầu này cũng nhựa luôn. Đấy, tổng chiều dài của chiếc máy này là 325mm, và cái loại đầu gài của nó là loại SDS Plus thông thường thôi, rất là phổ thông, mua mũi ở đâu cũng được, rất nhiều loại mũi. Cái công suất của nó là 600W và cái lực đập của nó là 170 nha anh em, và tốc độ đập của nó là từ 0 đến 1400 lần trên 1 phút. Cái đường kính khoan gỗ tối đa thì 30mm đó, còn khoan bê tông tối đa là 20mm, còn đường kính khoan sắt thép tối đa 13mm. Cả cái máy này nặng 2.3 kg. Đó là cái thông tin. Đấy, còn test thì mình đã test thử cho anh em bằng cái mũi khoan 10 rồi, khoan rất là lực, rất là mạnh mẽ. Rồi cái chế độ đục của nó cũng vậy, cũng rất là ok. Nhưng khuyến cáo anh em là đừng có lạm dụng cái đục quá mức, đem dùi bê tông, dùi ngày dùi đêm, dùi liên tục thì không có cái máy nào mà nó chịu nổi đâu. Làm phải có nghỉ ngơi này kia, chứ còn mà đục nguyên cả ngày thì nó thật bên em là không cái nào chịu nổi đâu, cái nào có sức chịu đựng riêng của nó. Còn bây giờ nếu anh em nào thích chiếc máy này thì hãy vào ngay trang web hoặc liên hệ ngay với số điện thoại với lại cái trang fanpage, trang web của mình với địa chỉ www.khanhuỳnhđịbosch.com. Đấy, và trong đấy giá cả, thông tin chi tiết của dòng máy này, tất cả những dòng máy Bosch, không chỉ riêng với máy này, máy Bosch nè, Makita, Matec, rồi Dewar, Black Decker, Stanley, rất nhiều, rồi công cụ dụng cụ hỗ trợ ở trên đấy. Các anh em các bạn chỉ cần bỏ ra đấy, từ 3 đến 5 phút vào trong đấy để tham quan là mình sẽ nắm được tất cả chi tiết
những cái dòng máy mình muốn, trên đó không thiếu thứ gì cả. Và đặc biệt hơn, vào trong đó để xem trong cái thời gian các bạn xem có cái chương trình khuyến mãi ưu đãi gì cho khách hàng hay không nha các bạn. Còn bây giờ mình xin kết thúc video tại đây và cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình, và rất mong được hẹn gặp lại các bạn trong những video giới thiệu sản phẩm lần sau. Xin cảm ơn các bạn.